Hello anh em, thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn anh em thay cái switch mặc định là switch Omron trên chuột Logitech G304, G305 thành switch silent của Kale ha. Thì mình rất là ghét cái tiếng kêu lắc cắt mặc định của chuột, cho nên mình mới thay cái switch silent vào. Rồi thì bây giờ mình bắt đầu mình tháo ra ha. Thì phía dưới nó có 4 miếng lót chuột, thì anh em lấy một cái gì đó mỏng mỏng như là cái dao lam này nè, thì anh em gỡ nó ra, tách nó ra thì anh em sẽ thấy 4 con ốc ở phía trong. Đó, thì sau khi tách xong thì anh em lấy tua vít để anh em mở 4 con ốc đó ra. Ok, thì sau khi mà mình mở 4 con ốc này ra đó, thì như anh em thấy đó, là phía sau nó bị vướng là một cái ngàm. Mình không thể nào mở ra tách phần trên với phần dưới ra được hết. Thì anh em mới làm như mình, là anh em sẽ lấy một cái tua vít mỏng nhỏ, anh em khựi cái lẫy đó ra, khựi nó ra, khựi mạnh một tí thì nó sẽ bung ra cái phần đen phía trên và phần trắng phía dưới. Nói chung cũng đơn giản lắm, anh em cứ dạn tay một tí là được. Rồi anh em sẽ thấy hai sợi cáp kết nối phần trên phần dưới, thì anh em lấy tay rút nhẹ hai phần đó ra ha. Nhớ là rút nhẹ thôi, chứ rút mạnh quá thì nó đứt dây điện. Ok, rồi cái phần ở dưới đó mình không có chạm tới, tại vì lần này mình chỉ thay phím cho hai phím chuột trái chuột phải thôi, còn những cái phím khác thì mình không có thay, cho nên mình bỏ qua một bên ha. Ok, thì ở đây mình sẽ thấy có 4 con ốc nữa, thì mình sẽ tháo 4 con ốc này ra. Rồi tới bước này rồi thì mình cũng chưa thể gỡ được hai cái phần click chuột màu trắng ở trên ra được hết. Thì ở sau nó có một con ốc nữa, thì anh em mở luôn con ốc đó ra. Rồi, ok, anh em mới dùng một cái vít nhỏ, anh em lẫy hai cái phần ở trong màu trắng đó ra, bên trái và bên phải luôn. Xong rồi anh em mới anh em vẫn chưa rút ra được đâu, thì khúc này đó mình mới lấy cái vít nhỏ đó, mình khử tiếp cái phần phía sau, cái phần mà chứa pin đó. Anh em có thể lấy ngón tay mà chọt lên trên với phần pin mà đẩy lên cũng được, thì nó tạo cái lỗ hổng để mình gị hai cái phần màu trắng ra ha. Đó, rất là đơn giản. Bên đây cũng vậy luôn. Anh em cứ làm từ từ cái phần này ha, làm mạnh tay quá thì có thể nó bị gãy. Nhưng mà mình nghĩ nhựa này cũng ok lắm, cho nên cũng không có dễ gãy như vậy đâu. Rồi, nhân vật chính của mình là hai cái bảng mạch này, thì nó cố định bằng tổng cộng là 6 con ốc, 6 con ốc nhỏ nữa. Xin lỗi anh em, thì cái khúc này mình quay nó hơi bị sai vị trí xíu, cho nên nó hơi khó nhìn. Đó, thì anh em thấy ở cái phần đó có tổng cộng là một con ốc ở trên để gỡ cái lẫy nhựa ra, rồi hai con ốc nằm phía dưới nữa, thì mình tháo hết tổng cộng là 6 con hai bên ra, thì mình sẽ lấy được cái mạch mà chứa cái công tắc mà mình cần thay ha. Ok, thì tới bước này là anh em cũng thấy đó, có hai sợi điện nó được chấm sẵn keo rồi, thì anh em cứ mạnh tay anh em gỉ mạnh nó ra là được. Không thì anh em có dung dịch nào đó để làm chảy keo thì anh em cứ châm vào cho nó chảy keo ha. Mình thì mình gỉ mạnh ra. Cái mục đích đó là để cái sợi dây điện nó dài ra, rồi mình có thể dễ thao tác trên cái mạch mà đang hàn cái switch vào ha. Ok, đây là cái switch mặc định của nó là switch Omron. Cái cảm giác click nó nghe lắc cắt, với lại cái switch này nó cũng không được xịn, cho nên lần này mình mới thay cái switch này thành cái switch silent của Kale này ha. Đây là switch silent của Kale, bấm rất là êm.
Rồi bây giờ tới bước hẹn, anh em để ý cái phần này nha. Thì mặc định cái switch của Omron nó sẽ có 3 chân, 1, 2, 3. Thì anh em sẽ gỡ nó ra và hàn hai chân của switch keo vào trong hai cái chân ở trên. Nhìn từ đây lên thì nó là hai cái chân ở trên ha. Anh em đừng có hàn nhầm nha. Đó, thì bây giờ mình sẽ gỡ ra cái switch Omron. Tại vì mình không có dụng cụ kẹp cho nên nó hơi gọi là lấn cấn. Ok, rồi thì mình đã thay xong một bên rồi ha. Bây giờ mình sẽ click thử nè. Đó, đây là switch mới với switch cũ thì nó khác tiếng với nhau hoàn toàn nha anh em. Nó rất là, một bên là không có tiếng, hầu như là không có tiếng, còn một bên thì keo lát cắt. Sau đó thì anh em hàn xong thì anh em cứ vặn ốc vào lại như ban đầu thôi. Mỗi bên là hai con ốc ở dưới và một cái ngàm nhựa, là tổng cộng là 3 con ốc. Ok, thì đây là thành quả mà mình đã hàn xong hai cái switch vào trong cái mạch nó rồi ha. Thì anh em tới bước này thì anh em cứ việc gắn nó lại như ban đầu thôi. Miễn sao cái lúc mà mình tháo ra mình nhớ rõ trình tự đó thì mình ráp lại cũng rất là đơn giản. Nó cũng không có quá nhiều chi tiết thì anh em cũng không có gì mà phải sợ là mình sẽ quên ha. Lắp vào cẩn thận một tí thôi. Ok, bây giờ là bước cuối cùng mình sẽ test ha. Nó hầu như là không có tiếng động phát ra. Đó, mình sẽ click thử chuột phải nè, chuột trái nè. Đầy đủ hết, không có vấn đề xảy ra hết. Ok, mình cảm ơn anh em đã xem qua video của mình ha.